Xin chào tất cả mọi người. Thì hôm nay mình sẽ à, à, làm một video để nói về những cái highlights của hội nghị ASCO năm 2020 về ung thư đầu cổ. Mình phải phiên dịch lại cái bài nói chuyện của bác sĩ Jessica Bauman. Ok, chúng ta cùng bắt đầu nhé. Good afternoon, everybody. My name is Jessica Bauman, and I am the Head and Neck Disease Site Leader at Fox Chase Cancer Center in Philadelphia. Xin chào buổi chiều tất cả mọi người. Thì tôi tên là Jessica Bauman và tôi là cái site leader, tức là trưởng cái khoa đầu cổ, trưởng khoa bệnh lý đầu cổ của cái trung tâm ung thư ở Fox Chase ở ở Philadelphia. And I'm happy to be here this afternoon talking to you about the highlights from ASCO 2020 in head and neck cancer. Và tôi rất vui khi ở đây vào buổi chiều hôm nay để nói về những cái highlights, tức là những cái điểm nhấn từ hội nghị ASCO năm 2020 về ung thư đầu cổ. These are my disclosures. So I'm going to break our agenda into two different pieces. Vâng, và tôi sẽ chia cái bài thảo luận, bài trình bày của mình làm hai phần nhỏ. The first of which will focus on paradigms of de-intensification, and the second part will be more of a focus on novel therapeutics, all of which were presented at ASCO 2020. Thì đầu tiên thì tôi sẽ tập trung vào những cái biến đổi về de-intensification, tức là sự giảm bậc thang điều trị. Và phần thứ hai thì tôi sẽ tập trung vào những cái mô thức điều trị mới hoặc là những cái bài giảng được trình bày ở ASCO 2020. I'll start with an abstract that came out of Japan, which was a phase 2-3 trial of postoperative chemoradiotherapy. Và tôi sẽ bắt đầu bằng cái bản tóm tắt từ một cái thử nghiệm pha 2, pha 3 từ Nhật Bản về hóa xạ trị đồng thời sau phẫu thuật. Comparing high-dose cisplatin with weekly cisplatin in high-risk patients with squamous cell carcinoma of the head and neck that was presented by Dr. Kyoto. Thì cái thử nghiệm này nó so sánh điều trị cisplatin liều cao với cisplatin hàng tuần ở những bệnh nhân có nguy cơ cao trong ung thư biểu mô vảy ở vùng đầu cổ, đã được trình bày bởi bác sĩ Kyoto. So this has certainly been a very important question that we've been asking for decades as to whether to use high-dose cisplatin versus weekly cisplatin in combination with radiation. Vâng, và có một cái vấn đề là một cái câu hỏi rất là quan trọng mà đã được hỏi trong suốt những cái thập niên qua, đó là liệu rằng chúng ta có thể so sánh cisplatin liều cao với cisplatin hàng tuần trong việc kết hợp với xạ trị. We know that radiation and cisplatin improves overall survival by about 6.5% at 5 years compared to radiotherapy alone from the mock meta-analysis. Chúng ta đã biết rằng việc kết hợp giữa xạ trị và cisplatin đã cải thiện sống còn toàn bộ trong vòng 5 năm khoảng 6,5% khi so sánh với xạ trị đơn thuần, được thể hiện trong cái nghiên cứu ra trung tâm MARCH, tức là MARCH meta-analysis. We also know that standard cisplatin at 100 milligrams per meter squared every 3 weeks with radiation is highly toxic, and dose reductions and adverse events are common. Chúng ta cũng biết rằng cái liều cisplatin tiêu chuẩn 100 mg trên mét vuông da mỗi 3 tuần khi kết hợp với xạ trị thì nó cũng có nhiều độc tính, tức là highly toxic, và những cái việc giảm liều cũng như những cái tác dụng phụ thì là phổ biến. Weekly dosing has often been substituted with doses between 30 and 40 milligrams per meter squared. Và cái liều sử dụng và việc sử dụng cái liều hàng tuần cũng đã được là một lựa chọn thay thế với liều là từ 30 đến 40 mg trên mét vuông da. And we know retrospective analyses have shown that cumulative doses of cisplatin greater than or equal to 200 milligrams per meter squared are particularly important and to a certain extent have served as a clinical threshold for us. Thì các phân tích hồi cứu cũng đã cho thấy rằng cái liều tích lũy của cisplatin mà trên 200 mg trên mét vuông da đó thì đặc biệt quan trọng và nó có mang lại những cái lợi ích lâm sàng cho bệnh nhân, cho chúng ta. We recently saw in a recent ASCO a phase 3 non-inferiority study comparing high-dose cisplatin with weekly cisplatin of 30 milligrams per meter squared, and it was the first randomized trial comparing weekly versus high dose.
Chúng ta đã thấy rằng những cái thử nghiệm pha 3 gần đây cho thấy sự không thua kém khi so sánh cisplatin 100mg trên mét vuông da mỗi 3 tuần với cisplatin 30mg hàng tuần. Và đây là thử nghiệm lâm sàng ngẫu nhiên so sánh giữa cisplatin hàng tuần và cisplatin liều cao. And although every 3-week cisplatin was more toxic, it resulted in this trial in better local regional control in the adjuvant setting. Và mặc dù cisplatin mỗi 3 tuần thì nó có nhiều độc tính hơn, nhưng kết quả của nó cũng mang lại đó là nó cải thiện, tức là cái kiểm soát tại chỗ tại vùng nó tốt hơn trong cái điều trị hỗ trợ. And thus, up until now, Q3 week at 100mg per meter squared has still remained somewhat the preferred dosing. Và do đó cho đến bây giờ thì cisplatin liều cao mỗi 3 tuần, tức là 100mg trên mét vuông da vẫn được là duy trì, tức là vẫn còn là một cái phác đồ mà được ưa thích lựa chọn. However, this trial used 30mg per meter squared, which is thought somewhat to be inferior to 40mg per meter squared, which gives 120mg per meter squared over 3 weeks. Tuy nhiên thì trong cái thử nghiệm lâm sàng này người ta sử dụng với cái liều là 30mg trên mét vuông da, và một vài người thì cho rằng nó thua kém so với lại, tức là nó inferior, tức là nó thua kém so với lại cái liều là 40mg trên mét vuông da. Vì khi dùng liều 40mg trên mét vuông da đó, thì cái liều tích lũy của chúng ta sẽ đạt là 120mg mỗi 3 tuần. And is much more commonly used here. And so, và đó là cái liều mà chúng tôi sử dụng khá phổ biến ở đây, tức là liều 40mg á. And so it didn't answer the question of the more standard weekly dosing that we use. Vâng, và cái nghiên cứu này nó cũng không có trả lời được câu hỏi là vậy cái liều tiêu chuẩn của chúng ta sử dụng là bao nhiêu, tức là 30mg trên mét vuông da hay là 40mg trên mét vuông da. This trial has given us the answer to that. Thì cái nghiên cứu này cũng sẽ trả lời cái câu hỏi đó. So this trial out of Japan was a multi-institutional trial looking at a population of post-operative high-risk patients with squamous cell carcinoma of the head and neck. Thì đây là một cái nghiên cứu ở Nhật Bản, một cái nghiên cứu multi-institutional, tức là nghiên cứu đa trung tâm. Thì nghiên cứu này đã tập trung vào những cái bệnh nhân mà ung thư biểu mô vảy vùng đầu cổ có nguy cơ cao sau phẫu thuật. Pathologically, they were stage 3 or 4 with positive margins and or extranodal extension, and they were randomized 1-to-1. Về phương diện bệnh lý thì những bệnh nhân này có giai đoạn là giai đoạn 3 và giai đoạn 4 với cái positive margin, tức là rìa diện cắt dương tính sau phẫu thuật, hoặc là có extranodal extension, tức là có xâm lấn ngồi hạch, và họ được phân ngẫu nhiên và họ được phân chia ngẫu nhiên với tỷ lệ là 1:1. To high dose cisplatin given with 66 gray of radiation, comparing this to weekly cisplatin given at 40mg per meter squared. Và người ta được chia làm hai nhánh với tỷ lệ 1:1. Thì một nhánh tức là ở đây chúng ta thấy nhánh A đó là với liều cisplatin liều cao 100mg trên mét vuông da với liều xạ là 66 gray trên 33 fraction, và so sánh với lại cisplatin hàng tuần với liều là 40mg trên mét vuông da. The initial part of the study was to test feasibility, and when it turned into a larger phase 3, it then tested the non-inferiority of weekly cisplatin versus Q3 week cisplatin. Thì cái kết quả ban đầu của cái thử nghiệm này rất là khả thi, và khi đó người ta đã đưa nó vào một cái thử nghiệm pha 3 lớn hơn. Người ta nhận thấy nó không có sự thua kém giữa cisplatin hàng tuần kết hợp với xạ trị so sánh với lại cisplatin mỗi 3 tuần kết hợp với lại xạ trị. With the primary endpoint of overall survival. Và với cái primary endpoint, tức là với kết cục chính là OS, tức là sống còn toàn bộ. The study was in fact stopped early as the non-inferiority boundary was crossed. Thì cái nghiên cứu này đã được dừng lại sớm bởi vì người ta nhận thấy cái đường mà không thua kém giữa cisplatin 40mg với lại 100mg là nó cắt nhau rồi. Có nghĩa là người ta đã đạt được cái mục tiêu nghiên cứu rồi. So at the presentation, we saw the patient characteristics in this study were relatively balanced, albeit with a couple of differences that are important to note.
Vậy thì trong cái phần này chúng ta sẽ thấy một vài những cái đặc tính của bệnh nhân trong cái nghiên cứu này nó sẽ liên quan với những cái kết quả và đây là những cái điều mà khác biệt quan trọng chúng ta cần biết. There was more hypopharynx cancer in the high dose cisplatin arm, whereas more oropharynx cancer in the weekly arm. Thì có nhiều những bệnh nhân ung thư hạ hầu tức là hypopharynx cancer ở nhánh cisplatin liều cao. Đối với lại nhánh cisplatin hàng tuần thì lại có nhiều những bệnh nhân oropharynx cancer tức là ung thư khảo hầu. Ở đây chúng ta có thể thấy cisplatin ở nhánh liều cao thì tới 45 so với 37, tức là số lượng bệnh nhân nó nhiều hơn. Ngược lại thì ở nhánh cisplatin hàng tuần thì đối với lại ung thư khảo hầu thì 21 so với 14. Còn đối với lại ung thư khoang miệng và ung thư thanh quản thì số lượng bệnh nhân là gần xem với nhau. Also more T4 patients in the high dose cisplatin arm versus more T2s in the weekly cisplatin arm. Và cũng ở đây chúng ta cũng thể thấy là có những bệnh nhân mà giai đoạn T4 thì nó có nhiều hơn ở nhánh mà liều cao, còn so với lại cisplatin liều thấp thì những bệnh nhân ở giai đoạn T2 là nhiều hơn. And so the patient characteristics certainly indicate that there may have been a slightly higher risk population in the Q3 weekly arm, which is important to know. Vâng, và những cái đặc điểm của bệnh nhân này chắc chắn chỉ ra một điều rằng chúng ta có thể thấy được ở nhóm bệnh nhân mà tức là dân số mà bệnh nhân mà có nguy cơ cao nó nằm hết ở nhóm bệnh nhân mà sử dụng với cisplatin liều cao mỗi 3 tuần, và đây là điều quan trọng mà chúng ta phải biết. In terms of treatment delivery and compliance, we saw that this was excellent across the trial, with the total radiation dose as well as duration of radiation excellent in both arms. Về cái vấn đề mà liều điều trị cũng như là tuân thủ điều trị thì ở đây chúng ta ở đây thực sự là một cái thử nghiệm cắt ngang với tổng liều xạ cũng như cái duration of the radiation, tức là cái quá trình xạ trị nó là tuyệt vời ở cả hai nhánh. The interval from surgery to radiation initiation was also the same. Thì cái khoảng thời gian từ khi phẫu thuật cho đến khi mà xạ trị lần đầu tiên thì nó cũng giống nhau ở cả hai nhóm, 49 ngày so với lại 50 ngày. And the cycles of cisplatin in both arms showed excellent dose intensity, with the median dose of high dose cisplatin given 3 cycles and the median cycles in weekly of 6. Và cái chu kỳ của cisplatin trung bình thì chúng ta thấy cũng rất là tuyệt vời. Ở nhánh cisplatin mỗi 3 tuần thì đó là chu kỳ trung bình là 3, và đối với lại nhánh cisplatin hàng tuần thì chu kỳ trung bình là 6. The median dose in the high dose was higher than the weekly dose, which was not surprising given the dosing with 280 mg per meter squared versus 240 mg per meter squared. Và cái liều trung bình tức là liều tích lũy trung bình ở cái nhánh mà cisplatin liều cao thì nó cao hơn so với cisplatin liều thấp hay là cisplatin hàng tuần, và điều này cũng không có vẻ gì là ngạc nhiên. Với cái liều tích lũy là 280 mg trên mét vuông da ở nhánh 3 tuần và 240 mg trên mét vuông da ở cái nhánh là hàng tuần. The results of this trial showed that the weekly cisplatin was shown to have a better overall survival, and thì cái kết quả của cái nghiên cứu này đã cho thấy rằng sử dụng cisplatin hàng tuần cho thấy nó có một cái kết quả better overall survival, tức là tốt hơn về mặt sống còn toàn bộ. And this is the reason that this trial was stopped early. Và điều này giải thích tại sao cái nghiên cứu này nó được dừng lại sớm hơn. A 3-year overall survival in the weekly arm of 71.6% and a 3-year overall survival in the high dose cisplatin arm of 59%. Với cái 3 năm sống còn toàn bộ đối với lại nhánh cisplatin hàng tuần là 71,6% so với lại cisplatin liều cao so với nhánh cisplatin liều cao là 59%. This also showed in relapse-free survival with improved relapse-free survival in the weekly cisplatin arm compared to high-dose cisplatin arm. Và nó cũng cho thấy cái relapse-free survival, tức là sống còn không bệnh tái phát, với cải thiện sống còn không bệnh tái phát ở nhánh mà sử dụng cisplatin hàng tuần so với lại nhánh cisplatin liều cao.
In regard to toxicities, we did see that there was slightly less neutropenia in the weekly arm, though there was slightly more thrombocytopenia in the high-dose cisplatin arm. Đối với lại về phương diện độc tính á, thì ở đây chúng ta có thể thấy rằng độc tính về giảm bạch cầu neutropenia thì nó ít hơn so với ở nhánh cisplatin hàng tuần. Ngược lại đối với lại giảm tiểu cầu á, thì nhánh cisplatin mỗi 3 tuần thì lại ít hơn. In terms of non-hematologic toxicities, this certainly favored the weekly cisplatin with less dysphagia, nausea, infection, electrolyte derangements, renal impairment, and hearing impairment in the weekly cisplatin arm. Về những cái độc tính mà không liên quan đến huyết học á, thì ở đây chúng ta có thể thấy ở nhánh cisplatin hàng tuần á, thì nó có ít cái độc tính dysphagia, tức là rối loạn về nuốt, hoặc là nausea, tức là nôn, nhiễm trùng, electrolyte derangement, tức là rối loạn điện giải, những cái độc tính về giảm chức năng của thận hoặc là giảm thính giác cũng ít hơn đối với nhánh mà cisplatin hàng tuần. Ở đây chúng ta có thể thấy những cái số liệu mà màu hồng ở đây. So certainly it was also not only was improved survival, but we also saw less toxicity. Như vậy ở đây chúng ta thấy rằng cisplatin hàng tuần thì nó không chỉ cải thiện về sống còn toàn bộ mà nó còn cho thấy ít độc tính hơn. So is cisplatin 40 mg per meter squared per week non-inferior to 100 mg per meter squared? Vậy cisplatin 40 mg trên mét vuông da hàng tuần có liệu có cho thấy nó không thua kém gì so với lại cisplatin 100 mg mỗi 3 tuần hay không? The answer that this study gives us is yes. Cái câu trả lời mà từ cái nghiên cứu này trả lời đó chính là yes. As the study met its primary endpoint with non-inferiority with a hazard ratio of 0.69. We saw better overall survival and relapse-free survival, as well as better toxicity overall with weekly cisplatin. Cái nghiên cứu này đã cho thấy được cái cục chính nó không thua kém gì với cái chỉ số nguy cơ, tức là HR là 0,69. Nó tốt hơn về sống còn toàn bộ, sống còn không bị tái phát, cũng như tốt hơn về cả mặt độc tính ở nhánh mà cisplatin 40 mg trên mét vuông da hàng tuần. So will I use weekly cisplatin 40 mg per meter squared comfortably? Vậy tôi sẽ sử dụng cisplatin 40 mg trên mét vuông da một cách thoải mái, phải không? Yes, I will use this in the adjuvant setting more comfortably than I did after the TATA data was published. Vâng, tôi sẽ sử dụng nó trong cái điều trị hỗ trợ khá là phổ biến bây giờ hơn trước đây sau khi cái dữ liệu về TATA này đã được công bố. However, there are lasting questions. Nhưng ở đây chúng ta có một vài cái câu hỏi cuối cùng. This was a somewhat imbalanced population, and so there does beg the question of were higher risk patients driving the outcomes in the high-dose cisplatin arm? A full publication of this will be helpful for us to better understand this. Câu hỏi đặt ra là tuy nhiên có một cái sự mất cân bằng về dân số nghiên cứu, phải chăng những bệnh nhân ở nhóm nguy cơ cao đó, nó sẽ đưa đến cái kết quả trong cái nhánh mà cisplatin liều cao, và cái bản public đầy đủ này nó sẽ giúp chúng ta hiểu được hơn về phần đó, thì các bạn có thể tìm cái bản public đầy đủ các bạn đọc. And moreover, this trial was done in the adjuvant setting with primarily an oral cavity patient population. Và ngoài ra thì cái thử nghiệm này nó cũng chỉ thực hiện là điều trị hỗ trợ ở những bệnh nhân mà có primary oral cavity, tức là đa nhân số ung thư khoang miệng nguyên phát. And therefore, it does not answer the question for treatment in the definitive setting, nor for treatment in a primarily oropharynx population. Do đó nó cũng không thể trả lời được các câu hỏi đó là điều trị triệt để, hoặc là tức là đây là điều trị hỗ trợ nhé, hoặc là điều trị đối với bệnh nhân mà ung thư khảo hào mà nguyên phát. And so certainly there are more questions than answers that this trial left us with. Vậy chắc chắn là sẽ có nhiều câu hỏi và cần nhiều câu trả lời hơn trong cái nghiên cứu này. The second trial that I'm going to be discussing was presented by Dr. Ferris, which is the ECOG 3311 trial. Thì cái nghiên cứu thứ hai mà tôi sẽ trình bày đã được trình bày bởi bác sĩ Ferris, đó là nghiên cứu ECOG 3310. We know that
HPV-positive oropharynx cancer is now an epidemic in this country, and there are multiple questions of ways to de-intensify their treatment. Chúng ta biết rằng HPV dương tính ở ung thư khảo hào được phát hiện ở những vùng dịch tễ ở trên các nước, và cũng có rất là nhiều câu hỏi về cái cách làm sao để chúng ta có thể làm giảm bậc thang điều trị, tức là de-intensify trong cái quá trình điều trị. The prognosis is excellent, but we have very high rates of early and late toxicities. Cái tiên lượng của nó thật là tuyệt vời, nhưng mà chúng ta cũng có một cái tỷ lệ cao về những cái độc tính sớm và độc tính muộn. And so, although we have predominantly used a one-size-fits-all approach for head and neck cancer because of this improved prognosis, và vì vậy mặc dầu chúng ta phần lớn là chỉ có một cái cách tiếp cận cũng giống như tất cả các ung thư vùng đầu cổ, bởi vì nó có cải thiện về tiên lượng. We have now been asking over many years if there is a way to de-intensify treatment for patients with HPV-positive disease. Chúng ta biết rằng bây giờ thì có rất là nhiều câu hỏi vào những năm gần đây là liệu rằng có cái cách nào để chúng ta có thể giảm bậc thang điều trị đối với những bệnh nhân mà có HPV dương tính. To decrease toxicity, but to maintain a high cure rate. Với mục đích là chúng ta có thể giảm được độc tính nhưng mà chúng ta vẫn duy trì được cái tỷ lệ chữa khỏi cao. ECOG 3311 was a surgical trial that serves as a de-intensification trial. Thì cái thử nghiệm lâm sàng ECOG 3310 này là một cái thử nghiệm về lâm sàng về phẫu thuật. Nó cũng là cho thấy được một cái thử nghiệm giảm bậc thang điều trị, tức là de-intensification trial. Ask the question, can you use upfront surgery with TORS to de-intensify adjuvant therapy in order to reduce late toxicities and maintain a high rate of cure? Và điều này đã trả lời cái câu hỏi là chúng ta có thể sử dụng cái phẫu thuật trước với phẫu thuật TORS để chúng ta có thể giảm cái bậc thang điều trị hay giảm cái liều điều trị trong cái điều trị hỗ trợ, từ đó nhằm mục đích là giảm những cái độc tính muộn và duy trì được cái tỷ lệ chữa khỏi cao. Dr. Ferris presented this data at ASCO 2020. Vì bác sĩ Ferris đã trình bày cái dữ liệu này vào ASCO 2020. And this is the schema of the trial. Đây chính là cái lưu đồ của cái thử nghiệm. You can see that all patients had HPV related oropharynx cancer. They were stage 3 or 4 with T1 to T2, N1 to N2B in the AJCC7 staging system. Bạn có thể thấy tất cả những bệnh nhân ở đây đó là đều có ung thư khảo hào liên quan đến HPV. Họ được phân ở giai đoạn 3, giai đoạn 4 với T nó là T1 và T2, N là từ N1 đến N2B trong cái hệ thống phân loại AJCC phiên bản thứ 7. All patients had transoral resection with a neck dissection, and then they were divided into different arms based on their final pathology. Tất cả những bệnh nhân đều được phẫu thuật qua ngã miệng, tức là transoral resection với nạo hạch cổ, và rồi đó họ được chia ra những cái nhánh khác nhau dựa trên những cái kết quả giải phẫu bệnh cuối cùng. Patients who had low risk pathologic findings went on to observation after surgery. Thì những bệnh nhân mà có nguy cơ thấp thì sẽ được đưa vào cái nhánh là theo dõi sau khi phẫu thuật, tức là observation after surgery. Those who had high risk, which was arm D, with positive margins, extranodal extension or greater than or equal to 5 metastatic lymph nodes. Thì đối với những bệnh nhân mà có nguy cơ cao thì sẽ được xếp vào nhóm D, xếp vào nhánh D. Thì nguy cơ cao ở đây là với bờ diện cắt dương tính, tức là positive margin lớn hơn 1 mm, có xâm lấn ngoài hạch, tức là extranodal extension, hoặc là lớn hơn hoặc bằng 5 hạch di căn. On to the high risk therapy, which was standard radiation in combination with weekly cisplatin. Thì những bệnh nhân này sẽ được đưa vào cái nhóm điều trị nguy cơ cao là xạ trị tiêu chuẩn IMRT 66 gray trên 33 fraction kết hợp với lại cisplatin 40 mg trên mét vuông da hàng tuần. And those patients who had what was deemed intermediate risk, which is close margins less than or equal to 1 mm of extranodal extension or 2 to 4 metastatic lymph nodes or PNI and LVI.
Còn đối với những bệnh nhân mà có nguy cơ trung bình, tức là intermediate, thì những bệnh nhân này nguy cơ trung bình là gì? Là cái diện cắt nó sát, tức là nhỏ hơn hoặc bằng 1 mm, có xâm lấn ngòi hạch và có xâm lấn ngòi hạch hoặc có 2 đến 4 hạch di căn. Ở đây chúng ta thấy chữ PNI và LVI. PNI tức là Perineural Invasion, tức là xâm lấn vỏ bao thần kinh, và LVI tức là Lymphovascular Invasion, tức là xâm lấn vào cái khoang mạch máu bạch huyết. Were randomized between a lower dose of radiation therapy, either 50 gray or 60 gray, without any chemotherapy. Thì những bệnh nhân này sẽ được phân ngẫu nhiên thành hai nhánh. Một nhánh đó chính là gì? Chính là xạ trị với liều thấp 50 gray và một bên là 60 gray và không kèm theo hóa trị. And the primary endpoints were looking at 2-year progression-free survival, local regional recurrence, functional outcomes, as well as quality of life. Và cái primary endpoint, tức là cái cục chính, tức là chúng tôi sẽ theo dõi cái PFS trong vòng 2 năm, tức là đánh giá cái sống còn không bệnh tiến triển trong vòng 2 năm. Local regional recurrence, tức là tái phát tại chỗ, cái kết quả của các cái chức năng và cái quality of life, tức là cái chất lượng của cuộc sống. The data that Dr. Ferris presented was remarkable, with all the 2-year progression-free survival in the 90%. Và cái dữ liệu của bác sĩ Ferris đã được báo cáo rất là remarkable, tức là rất là đáng chú ý, là tất cả cái PFS 2 năm, tất cả cái PFS 2 năm, tức là sống còn không bệnh tiến triển trong vòng 2 năm đó là trên 90%. You can see those patients in arm A had a 94% 2-year PFS. Bạn có thể xem những bệnh nhân ở nhánh A đó, thì có 94% là PFS trong vòng, có 94% đạt được PFS trong vòng 2 năm. Arm B and C, which were the randomized arms with the decreased doses of radiation, had 2-year PFSs of 95 and 95.9%. Và nhánh B và nhánh C thì là hai cái nhánh mà randomized, tức là phân chia ngẫu nhiên, thì ở đây với cái liều xạ là thấp hơn, tức là được giảm liều xạ, đã có PFS là trong vòng 2 năm đó là 95 và 95,9%. And arm D, which was the highest risk of the population, had a 2-year PFS of 90.5%. So all excellent 2-year PFS. Và nhánh D là nhánh mà cái dân số có nguy cơ cao nhất, tức là high risk population, với cái PFS trong vòng 2 năm là 90,5%. Vậy tất cả các PFS trong 2 năm đều là tuyệt vời. And so certainly this early endpoint is showing us that tours with low-dose radiation is worthy of further study, since the upper bound of the 90% confidence interval exceeded 85%, and this was met, which was one of the endpoints of the trial. Vâng, và chắc chắn là cái kết cục sớm này đã cho thấy rằng với cái phẫu thuật TORS cùng với lại xạ trị liều thấp thì đây là một cái điều mà đáng khích lệ, và chúng ta cần phải có những cái nghiên cứu xa hơn, những nghiên cứu lớn hơn, bởi vì cái giới hạn của khoản tiền cải phía trên đó là 90%, nó vượt xa khoảng 85% như chúng ta đã gặp, như chúng ta đã thấy. So the question is should we de-intensify radiation dose in intermediate risk HPV positive disease after surgery based on this trial? Vâng, và câu hỏi là liệu rằng chúng ta có nên giảm bậc thang điều trị với liều giảm bậc thang điều trị, tức là giảm liều xạ trị đối với những bệnh nhân mà có nguy cơ trung bình với HPV dương tính sau khi phẫu thuật dựa trên cái thử nghiệm lâm sàng này hay không? And certainly the 2-year PFS is promising in this study. Và chắc chắn là chúng ta thấy cái PFS trong vòng 2 năm là một cái cho thấy đây là một cái nghiên cứu đầy hứa hẹn. However, there's no data yet on functional outcomes, which is also an important outcome of this study. Tuy nhiên thì hiện tại vẫn không có được những cái dữ liệu đầy đủ về cái functional outcome, tức là cái kết quả về cái chức năng của các cơ quan, cũng như là những cái kết quả quan trọng của cái nghiên cứu này. And there's also no data on long-term survival and disease outcomes, which is equally important. Và cũng không có những cái dữ liệu về cái long-term survival, tức là sống còn lâu dài, cũng như cái kết quả của bệnh. Và điều này nó cũng rất là quan trọng. 2-year PFS is an early time point, in particular in HPV positive disease. Thì 2 năm về PFS là một cái điểm mốc
thời gian mà là một cực sớm, và đặc biệt đối với những bệnh nhân mà có HPV dương tính. And so although it's very tempting to start reducing our radiation doses, this is not yet practice changing. Vâng, và điều này nó cũng sẽ thúc giục chúng ta sẽ bắt đầu giảm cái liều xạ, nhưng nó vẫn chưa sẵn sàng để chúng ta có thể thay đổi được cái thực hành lâm sàng. And a larger phase 3 study comparing standard of care with this de-intensification paradigm should be considered. Vâng, và một cái nghiên cứu pha 3 lớn hơn để so sánh cái điều trị tiêu chuẩn với cái điều trị mà giảm liều như thế này á, thì nên được xem xét. Vâng, và phần trình bày đến đây đã kết thúc. Thì cái phần sau là phần cô sẽ nói về những cái novel therapy, tức là những cái thuốc điều trị mới. Thì cái thuốc đó hiện tại nó vẫn chưa có ở Việt Nam, và nó cũng vẫn đang trong những cái giai đoạn thử nghiệm lâm sàng, nên mình cũng không có đề cập ở đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.